Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ tin nha. Cái lạnh cực độ xuống dưới trừ 100 độ. Tôi lại không thấy lạnh chút nào. Tất cả là nhờ những miếng sưởi ấm dán khắp người tôi. Lúc này, bạn trai cũ và người tình trong mộng của anh ta đang đứng ngoài cửa run rẩy vì lạnh. Họ điên cuồng cầu xin tôi mở cửa. Ở kiếp trước, tôi mềm lòng mở cửa cho họ vào. Nhưng đổi lại là tôi bị cướp tài sản và bị xua đuổi ra khỏi cửa. Cuối cùng, tôi đã chết thảm hại. Tôi đã được sống lại. Tiếng nói của chủ cửa hàng quần áo vang lên bên tai tôi. Thời tiết năm nay thật kỳ quái. Mới tháng 1 mà đã 30 độ. Áo khoác lông vũ bán không được. Thời tiết năm nay của thật bất thường. Nhưng họ hoàn toàn không biết 3 ngày nữa, nhiệt độ sẽ giảm mạnh như thế giới tự do. Một ngày giảm 20 độ. Khi mọi người nhận ra, mọi chuyện đã quá muộn. Toàn cầu sẽ đối mặt với cái lạnh cực độ dưới trừ 100 độ. Thành phố sẽ bị bao phủ bởi băng tuyết, giao thông tê liệt, thiếu thốn vật tư, cúp điện, mất nước, trở thành địa ngục trần gian. Nghĩ đến đây, tôi không khỏi rùng mình. Phải hành động ngay thôi. Tôi nói với chủ cửa hàng quần áo. Có thể trời sẽ lạnh ngay thôi. Cậu tranh thủ mua thêm áo khoác dày đi. Cũng tích trữ thêm đồ ăn đi. Nói xong, tôi lập tức về nhà. Đang định về nhà, điện thoại của Mao Bất Phàm gọi đến. Nói bạn anh ta có một đợt hàng sưởi ấm. Hỏi tôi có muốn không, rồi nói chúng ta cùng bán sưởi ấm trong dịp Tết Nguyên Tiêu đi. Thật lãng mạn. Tôi cười lạnh trong điện thoại. Quả nhiên đã đến. Mao Bất Phàm là bạn trai tôi đã yêu hơn 1 năm. Sau này tôi mới biết anh ta yêu tôi vì tôi mồ côi cha mẹ, còn để lại cửa hàng và nhà cho tôi. Người bạn mà anh ta nói thực ra là người tình trong mộng của anh ta, Liễu Như Yên. Liễu Như Yên bán sưởi ấm ở công ty thương mại điện tử. Năm nay trời quá nóng, không bán được sưởi ấm. Ở kiếp trước, tôi đã mua 1000 chiếc sưởi ấm để làm vui lòng Mao Bất Phàm. Lần này tôi nghĩ một chút rồi nói. Công ty bạn anh có bao nhiêu sưởi ấm, tôi sẽ mua hết. Mao Bất Phàm chắc chắn ngạc nhiên. Không hiểu có phải mình nghe nhầm không? Bảo bối, em nói em cần bao nhiêu? Tôi sẽ lấy tất cả. Cậu bảo anh ta tính xem có bao nhiêu. Tôi chỉ có một yêu cầu. 2 ngày nữa tôi muốn lấy hết tất cả. Được. Mao Bất Phàm rất kích động, nhưng vẫn tò mò không biết tôi cần nhiều như vậy để làm gì. Tôi chỉ nói đại là công ty sẽ quyên góp cho khu vực núi. Anh ta mới không nghi ngờ. Mới vừa cúp điện thoại với Mao Bất Phàm, tôi vội vã chạy về khu dân cư, đến cửa hàng mà bố mẹ để lại cho tôi. Ngày xưa tôi ghét thuê với giá thấp nên không cho thuê. Thế nhưng giờ tận thế sắp đến, nơi đây lại trở thành kho chứa đồ lý tưởng. Tôi lập tức liên hệ đội thi công, yêu cầu họ lắp thêm 3 lớp cách nhiệt cho cửa hàng và nhà tôi, còn kết nối 3 tầng nhà tôi với cửa hàng bên dưới. Sau đó, tôi chi mạnh để mua cửa chống trộm 2 lớp. Lớp ngoài rất chắc chắn, lớp trong giữ nhiệt tuyệt vời. Chủ cửa hàng vỗ ngực đảm bảo chắc chắn bền như cửa ngân hàng. Cửa hàng cũng không lo. Đến lúc đó, máu dày cả mét sẽ bị tắc nghẽn. Ngoại nhân muốn phá cửa cũng không có sức. Sau khi sắp xếp xong đội thi công, tôi dành cả buổi chiều để suy nghĩ về những vấn đề sinh tồn trong tận thế. Giữ ấm thì tương đối dễ, nhưng cái đầu đau là ăn uống. Làm sao ăn đồ khô mà không bị đông cứng trong cái lạnh này? Không thể ăn nổi, chắc chắn không phải giải pháp lâu dài. Nước thì không sao, băng tuyết thì đâu đâu cũng có. Nhưng vấn đề là làm sao đun nóng. Rủi ro quá lớn. Độc khí carbon monoxide thì dễ mà. Mở cửa sổ thông gió là nhiệt độ trong nhà sẽ giảm. Suy đi nghĩ lại, tôi quyết định dùng nồi cơm điện và bình đun nước điện. Nếu mất điện, tôi sẽ dùng máy phát điện mini. Tôi lập tức yêu cầu đội thi công chia ra một khu vực phát điện cách âm ở góc máy phát điện kêu to. Nhưng trong tận thế thì rất quý giá, nhưng không thể để người khác phát hiện. Để thúc đẩy tiến độ, tôi đã trả gấp 3 lần tiền công, yêu cầu hoàn thành trong 2 ngày. Lần này tôi quyết tâm thay đổi vận mệnh. Chiều tối hôm đó, đội thi công vừa mới rời đi, điện thoại Mao Bất Phàm lại gọi đến. Bảo bối, bạn anh có 200 thùng sưởi ấm, mỗi thùng có 5.000 cái. Vừa đúng 1 triệu cái sưởi ấm. Em thật sự cần nhiều như vậy không? Em chắc chắn đã đàm phán được giá giảm xuống còn 2 hào một cái chứ? Em chắc chắn rồi, giá đã giảm xuống còn 2 hào một cái. Tổng cộng là 200.000.
Gửi đến đâu? Được, 200.000. 2 ngày sau em sẽ tự đến lấy. Không thiếu một cái nào. Cúp máy. Tôi lập tức chuyển cho anh ta 20.000 làm tiền đặt cọc. Ngày hôm sau, tôi nhanh chóng thuê một chiếc xe tải. Đi thẳng đến chợ máy phát điện. Nhưng không ngờ rằng máy phát điện lại không bán cho cá nhân. Không còn cách nào khác, tôi đành phải nâng giá mới có thể mua được một chiếc máy phát điện mini. Đi sân thì đã hết, không còn thùng lớn. Thật sự tiếc quá đi. Tiếp theo là đến siêu thị mua hàng. Giỏ hàng chỉ toàn là gạo, rau, thịt đông lạnh, gia vị, tất cả đều là bao 50 cân mà tôi chuyển vào. Đi qua khu vực tạm thời, nhìn thấy xúc xích Quảng Đông yêu thích. Tôi liền ra hiệu cho họ. Chủ cửa hàng cho tôi 1.000 túi xúc xích này. Tiện thuốc thì còn quá đáng hơn, vitamin, thuốc thường, vật phẩm y tế, tôi mua ngập tràn như thế không mất tiền. Chủ tiệm thuốc nhìn tôi với ánh mắt khác hẳn. Chắc hắn ta nghĩ tôi đến để gom hàng. Áo khoác lông vũ, chăn, túi ngủ, vật dụng giữ ấm thì không thể thiếu. Nồi cơm điện, bình đun nước điện, đèn khẩn cấp, thiết bị điện cũng phải chuẩn bị. Dao bếp, búa, công cụ, tôi cũng mua mấy bộ. Phòng ngủ sinh tồn, an toàn là ưu tiên số 1. Sáng sớm ngày thứ 3, nắm chiếc xe tải ra ngoài, không thấy đâu. Vừa đến cổng, Liễu Như Yên đã đứng đợi ở nhà máy rồi. Ái cha, chị. Cuối cùng chị cũng đến. Cứ gọi chị suốt, cười tít mắt. Nếu không biết còn tưởng hai người rất thân thiết. Mao Bất Phàm cũng đến, cứ gọi em yêu. Liễu Như Yên cứ đứng nhìn, còn khen chúng tôi hợp nhau. Nếu không phải tôi đã biết chuyện của họ, thì thật sự tưởng họ không có gì mờ ám. Ngay lập tức bảo công nhân chuyển hàng. Công nhân làm việc suốt hơn 3 giờ đồng hồ, cuối cùng mới chất đầy hàng lên xe xong. Trời đã tối, ngày mai tận thế sẽ đến. Thời gian gấp gáp, tôi nghĩ mọi thứ đã chuẩn bị sẵn sàng. Nhưng khi vừa đến cổng nhà máy, bảo vệ đã chặn lại với 2 tấm vé vào cổng. Chuyện gì thế này? Lẽ nào mấy cái sưởi ấm này không thể mang đi? Cái lạnh cực độ sắp đến rồi. Kiếp trước tôi đã tích trữ 10.000 cái sưởi ấm để Mao Bất Phàm và Liễu Như Yên dẫn theo con chó vào nhà. Kết quả tôi bị cướp tài sản và bị đuổi ra ngoài, còn bị đông cứng thành tượng băng. Sống lại lần nữa, tôi quyết định làm một chiếc xe tải lớn, lấy ngay 1 triệu cái sưởi ấm. Nhưng khi xe tải chuẩn bị rời khỏi nhà máy, đột nhiên nó dừng lại với một tiếng két rất mạnh. Bảo vệ với mặt không cảm xúc bước tới. Tim tôi đập thình thịch. Xong rồi, chẳng lẽ lần này tôi không lấy được sưởi ấm? Phí đậu xe 10 tệ. Bảo vệ mặt lạnh lùng nói mấy chữ. Quả nhiên chỉ là một tiếng thở phào. Tôi nhanh chóng trả tiền rồi quay lại cửa hàng. Tất cả sưởi ấm đã được mang vào trong. Chúng đã lấp đầy cả 2 tầng trên dưới. Đứng giữa đống sưởi ấm, tôi cảm thấy rất không an tâm. Ngày đầu tiên của cái lạnh cực độ, tôi lại bị đánh thức bởi cái lạnh. Tôi mở cửa sổ, cơn gió lạnh như dao cứ quất vào mặt tôi. Nhiệt độ giảm xuống 0 độ. Mọi người trên đường phố hoảng loạn. Mỗi người đều cuộn chặt áo, chạy vội vàng. Còn tôi thì đã thoải mái, cuộn mình trong pháo đài vật chất của mình, ấm áp và an toàn. Tối nay thoải mái quá. Điện thoại của Mao Bất Phàm lại gọi đến. Sưởi ấm đã chuyển đi hết chưa? Hôm qua đã chuyển lên khu vực núi rồi. Em thật là... Hôm nay cái thời tiết này, sưởi ấm bán hết sạch rồi. Giá đã tăng gấp mấy lần. Nếu em để lại một ít, em sẽ giàu to đấy. Tôi cười thầm trong lòng, nhưng nói ra miệng có vẻ như tôi không có số làm giàu rồi. Anh ta nghe nói sưởi ấm đã hết, định nói gì đó, nhưng ngay lập tức mất hứng, chỉ than vãn vài câu về cái thời tiết chết tiệt này, rồi cúp máy. Tôi nhìn vào màn hình điện thoại đã cúp, miệng cười nhẹ. Đây chỉ là bắt đầu thôi. Màn kịch hay còn ở phía sau. Ngày thứ 2 của cái lạnh. Sáng nay, nhiệt độ lại tụt xuống, khiến nhiệt độ giảm mạnh xuống dưới trừ 20 độ. Tôi cuốn chặt chăn, nhưng cái lạnh vẫn như không tiết tiền, lạnh đến tận xương. Hệ thống nước và mạng còn ổn, nhưng ống nước trong khu cũ bắt đầu đông cứng rồi. Tôi vội vàng bật dậy khỏi giường. Nhanh chóng, tôi cho tất cả các thùng chứa nước đều đổ đầy nước, rồi cuốn chặt cái chân nhỏ, lại cuộn mình trên ghế sofa, bắt đầu lướt điện thoại. Cái lạnh cực độ nhanh chóng chiếm lĩnh bảng xếp hạng tìm kiếm. Mọi người đều bàn tán làm sao để sống sót qua mùa đông lạnh giá đột ngột này.
Doanh thu áo mùa đông trên các cửa hàng trực tuyến tăng vọt. Hàng tồn kho nhanh chóng bị mua hết sạch. Giờ đặt hàng. Xin lỗi, bạn phải đợi 1 tuần. Nhưng họ không biết, họ sẽ chẳng bao giờ nhận được hàng. Đột nhiên chuông điện thoại reo. Là điện thoại của Wang Bù Phan gọi đến, giọng anh ta nghe có vẻ run rẩy. Răng va vào nhau, chắc chắn là bị lạnh dữ dội. Bảo bối, em thực sự hết sưởi ấm rồi à? Hay là em đi lấy lại sưởi ấm từ quân đội? Chắc dân trên núi dễ bị lừa, chỉ cần vài câu là có thể qua mặt được họ. Em nghĩ mà xem, khi chúng ta có tiền rồi, em còn cần đi làm không? Em cứ nghỉ việc đi, anh sẽ nuôi em. Tôi lắng nghe anh ta nói. Hừ, anh nuôi tôi à? Tôi không cần đâu. Kiếp trước anh và Liễu Như Yên đã lừa gạt tôi, khiến tôi bị đông cứng thành bức tượng băng. Sao anh không nghĩ đến việc nuôi tôi lúc đó? Giờ biết sưởi ấm giá trị rồi thì nhờ đến tôi, muộn quá rồi. Tôi đáp lại ngắn gọn, hết rồi. Tài xế đã mang đi, tôi làm sao biết anh ấy đã mang đến nơi nào trên núi? Anh ta còn muốn nói gì đó. Tôi lập tức cúp máy. Cuối cùng, thế giới yên tĩnh lại. Kết quả là anh ta gửi tin nhắn tới tấp. Một lúc lại nói muốn bàn chuyện chia sẻ sưởi ấm. Lúc lại hỏi tôi có yêu anh ta không. Tối hôm đó mà Bất Phàm hoàn toàn xé mặt. Trên WeChat, anh ta có phải muốn độc chiếm đống sưởi ấm đó không? Giọng điệu như đang tra khảo phạm nhân. Tôi nhìn vào dòng chữ trên màn hình. Mắt tôi nhèo lại. Độc chiếm cái sưởi ấm này, anh đã bỏ ra đồng nào chưa? Lời không muốn trả lời tên đàn ông rác rưởi này. Ngày thứ 3 của đợt lạnh. Nhiệt độ ở Dương Thành giống như đang rơi tự do, đột ngột giảm xuống dưới trừ 5-10 độ. Khiết lạnh lại giảm thêm, giống như đang làm đóng băng mọi thứ. Cơn gió lạnh cuối cùng thổi qua, ống nước cũng đã vỡ. Tôi mở cửa sổ. Cơn gió lạnh mang theo tuyết như dao cắt qua mặt tôi. Lạnh đến thấu xương, dưới trừ 5-10 độ. Mặt tôi như sắp bị nứt ra. Điện và mạng trong nhà vẫn còn ổn, nhưng gassy thì đã ngừng hoạt động hoàn toàn. Nước máy cũng theo đó mà ngừng chảy. Bồn nước dưới lầu hôm qua còn có nước dự trữ, chỉ là bề mặt có chút đá băng. Nước vẫn còn dùng được, có vẻ như lớp cách nhiệt tôi làm rất hiệu quả. Tôi vội vàng mở điện thoại. Toàn là tin xấu. Những người bạn trên vòng bạn bè hôm qua còn khoe đủ thứ. Hôm nay lại khóc lóc kêu trời. Bố nói gần như sắp bị đông cứng thành que kem. Còn siêu thị thì sớm bị cướp sạch. Một số nơi đã hỗn loạn đến mức không thể kiểm soát. Đập phá, cướp bóc, cháy nổ. Sự xấu xa của con người trong cái lạnh tột cùng được phơi bày rõ ràng. Nhưng tin nhắn cầu cứu và trao đổi hàng hóa lại bay đầy trời. Nhà ai có sưởi ấm, mua với giá cao, đổi bất kỳ thứ gì. Một gói bánh quy đổi lấy một chai nước, đổi được cả chiếc điện thoại Apple phiên bản giới hạn, đổi lấy một thùng sưởi ấm. Chỉ cần sưởi ấm, chân thành đổi sưởi ấm. Món này bây giờ còn giá trị hơn cả vàng. Giá cả vọt lên như tên lửa, hơn 1.000 tệ một cái. Mà Bất Phàm nếu biết giờ sưởi ấm lại có giá trị như vậy, chắc chắn sẽ tức đến mức ỏi máu. Tôi nhìn vào điện thoại, do dự không biết có nên trả lời không. Không biết sao lại đi tới bên cửa sổ, nhìn thấy một chiếc xe chậm chạp đến dưới lầu. Đây không phải là chiếc xe của Mao Bất Phàm sao? Anh ta và Liễu Như Yên, con mụ độc ác đó, quấn chặt như cái bánh chưng, mặt mũi lem luốc đến. Tôi bắt đầu mất kiên nhẫn, nhanh chóng cúi xuống nhìn qua lỗ mắt. Mao Bất Phàm nhìn thấy cánh cổng sắt lớn nhà tôi, mắt anh ta gần như muốn trừng ra. Nhà của nhỏ đó không phải cái cổng này mà. Liễu Như Yên lầm bầm gì đó. Tôi biết ngay cô ta không đơn giản, chắc chắn là giấu hàng rồi. Anh vào đi, rồi mở cửa cho tôi. Cô ta vừa nói vừa rụt chân vào trong, lùi lại. Mao Bất Phàm vừa đá chân vừa mở cửa. Cánh cửa kêu kéo kẹt. Mở cửa sao? Mơ đi, anh ta cứ nằm mơ đi. Tôi thoải mái nằm trên sofa, dán sưởi ấm vào người, ăn vặt. Nhìn anh ta như một thằng ngốc nhảy nhót bên ngoài. Thật sự rất vui sướng trong lòng. Mở cửa nhanh lên. Kiếp trước tôi bị họ hại đông cứng thành tượng băng. Sau khi sống lại, tôi tích trữ đầy ắp đồ đạc, trốn trong nhà với các vật dụng cứu sống. Bạn trai cũ lại dẫn theo cô người tình đến cửa, mở miệng đang muốn chia sẻ hết các đồ cứu sống của tôi. Mở cửa nhanh lên. Mà Bất Phàm và Liễu Như Yên đang điên cuồng gõ cửa dưới cái lạnh thấu xương, cánh cửa mới thay của nhà tôi. Thấy tôi không mở cửa, mà Bất Phàm bắt đầu gọi điện cho tôi liên tục. Tôi từ từ nhấc máy. Bảo bối, em đâu rồi?
Anh ta run rẩy hỏi. Ở công ty. Sao tôi lại làm như không biết gì? Cổng nhà em sao vậy? Thay rồi. Anh đến nhà em à? Đúng vậy. Nhớ em quá, mau về đi. Anh lạnh lắm. Không tốt đâu. Công việc còn chưa xong mà. Đến lúc này rồi. Mạng sống quan trọng hơn hay công việc quan trọng hơn? Làm ơn nhanh chóng về đi. Anh sắp chết cóng rồi, đang đợi em ngay cửa nhà em. Tôi nghe thấy anh ta ra hiệu cho Liễu Như Yên. Tiếng động khi họ lấy đồ từ trong xe. Vũ khí. Cũng được, hãy để họ tuyệt vọng trong cái lạnh cực độ này. Cơn bão tuyết đang đến, xe cộ sẽ nhanh chóng bị đóng băng và bỏ đi, còn họ tự chuốc lấy hậu quả. Tôi cúp điện thoại và bắt đầu nấu cơm. Mùi thơm của cơm với xúc xích lan tỏa khắp nơi, ngon thật. Lúc này, điện thoại video của Mao Bất Phàm gọi đến. Có vẻ như anh ta cuối cùng cũng nhận ra tôi không ở công ty. Tôi từ từ nhận máy. Trên màn hình, mặt anh ta mèo mò đến mức không thể nhận ra. Tiểu Diệp, em ở đâu? Tôi chỉ hướng camera vào nồi cơm điện, xúc xích bóng bẩy và cơm nóng hổi. Mùi thơm lan tỏa. Tiếng nuốt nước miếng của Mao Bất Phàm rõ mồn một. Em cố tình phải không? Em ở nhà à? Tôi lại quay camera về phía mình. Hi hi, đoán đúng rồi. Cơm ăn ngon quá. Em mở cửa cho tôi đi. Anh ở ngoài, tôi có cơm có sưởi ấm. Em có biết tôi sắp chết cóng không? Tôi không trả lời anh ta. Tôi múc một bát cơm lớn, vừa ăn vừa tự làm. Chẳng bao lâu, tôi nghe thấy tiếng cầu xin đầy khóc lóc từ đầu dây bên kia. Bảo bối, tôi cũng muốn ăn. Cho tôi vào được không? Tôi thực sự không chịu nổi nữa rồi. Tôi lau miệng. Muốn ăn à? Đi mà đến nhà Liễu Như Yên đi. Tôi đã mua cho cô ta bao nhiêu sưởi ấm rồi. Chắc đủ cho các người ăn một bữa lẩu rồi. Mao Bất Phàm tức giận mắng chửi. Tôi cúp máy. Tiếp tục ăn cơm. Ăn xong, uống đủ no. Tôi đi đến cửa nhìn ra ngoài. Mao Bất Phàm và Liễu Như Yên đã mắng mỏ rời đi. Nhưng chẳng bao lâu sau, họ lại quay lại. Lần này họ quay lại, mặt mũi đã tái mét vì lạnh. Thân người phủ đầy tuyết. Tiểu Diệp, mở cửa cho tôi. Cậu thật sự nhận tâm như vậy sao? Cậu cứ thế nhìn tôi chết cóng à? Cứu mạng. Chúng ta không thể quay lại được đâu. Xe hỏng rồi. Thật sự sẽ chết cóng mất. Nếu là trước đây, tôi chắc chắn sẽ mềm lòng và mở cửa cho cậu vào ngay lập tức. Nhưng bây giờ tôi chỉ cảm thấy thoải mái chưa từng có. Tất cả đều là do các người tự chuốc lấy. Khi các người cấu kết với nhau, lẽ ra phải nghĩ đến ngày hôm nay. Nếu tôi là các người, bây giờ hãy tiết kiệm chút sức lực đi, tự kết thúc cho mình đi. Liễu Như Yên nghe xong câu này, cả người run lên vì tức giận. Cô ấy đột nhiên quay người lại, lập tức gõ cửa mạnh vào cửa nhà đối diện. Tôi giật mình, vội vàng tìm người hàng xóm trong nhóm chủ nhà. Nhanh chóng gửi một tin nhắn. Đừng mở cửa. Nhất định đừng mở cửa. Đối diện nhanh chóng trả lời một chữ ư. Liễu Như Yên gõ mãi không ai trả lời. Không ngờ Bất Phàm lại rút ra một cái chìa khóa lớn, đập mạnh vào ổ khóa cửa. Liễu Như Yên nhìn thấy vậy hét lên, không được. Cánh cửa này quá kiên cố. Đi lên tầng trên thử xem. Tôi lập tức gửi một bao lì xì lớn trong nhóm chủ nhà, rồi gửi 3 tin nhắn nổi bật. Cảnh báo mọi người, chú ý tầng trên. Có người gõ cửa đừng mở. Có nguy hiểm tính mạng. Gửi xong tin nhắn, tôi thở phào một hơi dài. Đèn tối tối vụt sáng vài lần, rồi tắt hẳn. Cắt điện rồi, không sao. Tôi có đồ quý. Tôi bật máy phát điện để cung cấp điện tạm thời. Mở điều hòa trước. Đổ nước nóng. Đổ nước nóng vào tất cả các bình và các dụng cụ có thể chứa nước. Sau đó tắt máy phát điện. Tối đó tôi vào nhà. Vào túi ngủ 2 lớp, còn cho vào giữa 2 lớp một số túi sưởi. Cuối cùng đắp thêm chăn lông vũ dày. Đêm đó tôi ngủ rất say. So với mùa đông năm trước thì ấm hơn nhiều. Ngày thứ 4 của cái lạnh cực độ, tôi ngủ đến khi tự nhiên tỉnh dậy. Kéo rèm cửa lên, cơn bão tuyết bên ngoài hình như đã nhẹ hơn một chút, nhưng nhìn ra ngoài, những chiếc xe đỗ gần như bị tuyết phủ kín hoàn toàn. Không biết tối qua đã có bao nhiêu người đã vĩnh viễn nhắm mắt trong cái lạnh cực độ này. Hiện giờ nhiệt độ là -6 18 độ. Trong nhà vì tôi đã tạo 3 lớp cách nhiệt,
nên nhiệt độ hơi cao một chút, nhưng cũng chỉ có âm 10 độ. Hơi thở của tôi lập tức biến thành xương trắng. Tôi vội vàng mặc thêm một chiếc áo khoác lông vũ. Bỗng nhiên bên ngoài phát ra tiếng động lạ. Lòng tôi thắt lại. Không ổn, tôi nhanh chóng ghé mắt nhìn qua khe cửa. Ba bóng người lại là Mao Bất Phàm. Có dấu vết của con người và cả ông chủ quái vật đen từ tầng 601. Tên già đó đang cầm một chiếc khoan va đập. Yên tâm đi chú. Tôi biết rõ về người yêu cũ của tôi. Chắc chắn chỉ có một mình hắn mà đã tích trữ không ít đồ tốt. Nhanh lên, làm đi. Lạnh cóng chết mất, yên tâm. Nhìn đây, tôi bảo đảm. Chìa khóa, cửa này sẽ mở ngay. Lòng tôi đập thình thịch. Ngày thứ 4 rồi mà, con người đã hoàn toàn sụp đổ như vậy sao? Cánh cửa sắt mới thay này. Không biết có chịu được khoan va đập hay không? Không thể ngồi yên chờ chết được. Tôi vội vã cầm lấy cái mui sắc gần đó. Cùng lúc đó, tôi hét to từ trong nhà ra ngoài. Các người làm gì vậy? Dừng lại ngay. Quả nhiên, họ giật mình. Tôi nhân cơ hội dán một vài miếng sưởi ấm, rồi vung gậy bóng chày lao ra ngoài. Qua cánh cửa sắt, tôi đối mặt với họ. Họ bị tôi làm ổn giật mình, mặt mũi tái mét nhưng nhanh chóng. Mao Bất Phàm mặt mày nhăn nhó lại. Ô, Tiểu Diệp, cuối cùng cũng chịu ra ngoài. Dám mở cửa à? Tao sẽ quăng mày ra ngoài tuyết đấy. Mày lại còn dám uy hiếp bọn tao. Chú 501 thì mắt đầy lửa giận nhìn tôi, giống như con sói đói đang nhìn con mồi. Tôi siết chặt gậy bóng chày, lòng bàn tay ướt đẫm mồ hôi. Ra ngoài đối đầu với họ chắc chắn không thể. Qua cửa thì không thể làm tổn thương họ. Phải làm sao bây giờ? Lúc này, lão đàn ông đã đặt khoan vào ổ khóa và bắt đầu khởi động máy. Làm sao bây giờ? Liệu tôi có thể sống sót không? Tôi không thể lùi bước, phải nghĩ cách tự cứu. Tôi siết chặt gậy bóng chày và đập mạnh vào cửa sắt. Cái chấn động khiến cho khoan bên ngoài không thể khoan vào ổ khóa. Tưởng chừng như tạm thời an toàn, nhưng họ bỗng nhiên dừng lại. Ba người họ tụ lại với nhau bàn bạc. Ngay sau đó, họ lại quay sang căn hộ đối diện 302. Nếu cô em nhỏ đó bị họ phá cửa, họ sẽ có một bàn tiệc và còn ở ngay đối diện tôi nữa. Sau này tôi cũng không thể sống yên ổn. Tôi lập tức gọi điện thoại WeChat cho người ở 302. Bên đầu dây bên kia là tiếng khóc của cậu ấy. Tôi nhìn thấy hết qua khe cửa. Nhanh chóng dùng đồ trong nhà để chặn cửa lại, đừng để họ vào. Nhất định không được để họ vào. Tôi sẽ nghĩ cách. Cách gì? Tôi nhớ lại nước nóng đã đun tối qua. Tôi chạy vội vào bếp, cầm ấm nước nóng. Khi họ đang phá cửa 302, tôi liền mở cửa sắt và đổ hết ấm nước sôi lên người họ. Sau đó nhanh chóng đóng cửa và khóa lại. Trong cái lạnh âm 60 mấy độ, hành lang có lẽ lạnh đến âm 4, 50 độ. Qua khe cửa, tôi thấy nước đổ lên người họ. Lập tức đóng băng thành đá, đóng băng trên mặt và quần áo. Một câu thôi, họ xong rồi. Ba người họ run rẩy không ngừng, không thể dùng khoan nữa. Họ quyết định quay lại tầng trên. Tôi đợi họ leo lên bậc cầu thang giữa chừng. Tôi mở cửa sổ hành lang. Gió lạnh tràn vào hành lang. Liễu Như Yên, người gần cửa sổ nhất, môi tím tái, không nói được câu nào. Mao Bất Phàm, người leo xa nhất, bắt đầu cầu xin. Đồ ăn khuya là ý tưởng của họ. Tôi biết rồi, tôi biết sai rồi, tôi thực sự biết sai rồi. Không phải là biết sai, chỉ là biết mình sẽ chết thôi. Chẳng mấy chốc, 3 bức tượng băng đã xuất hiện cạnh cửa sổ. Về nhà không lâu sau có người gõ cửa. Là Tiểu Diệp, cậu ấy cảm ơn tôi rối rít. Còn đưa cho tôi một túi nhỏ, bên trong là vài chiếc bánh quy. Tôi lắc đầu từ chối, nói với cậu ấy là tôi không thiếu đồ ăn, bảo cậu ấy giữ lại cho mình. Ánh mắt Tiểu Diệp lại trở nên u buồn. Cậu ấy nói không thể chịu đựng lâu nữa, sắp bị đông chết rồi. Tôi mềm lòng, quay lại lấy một hộp sưởi ấm cho cậu ấy. Ai ngờ Tiểu Diệp nhận hộp rồi. Cẩn thận hỏi tôi, liệu có thể chia cho người khác một ít không? Tôi sửng sốt. Còn có người khác trong tòa nhà này sao? Kinh nghiệm ở kiếp trước khiến tôi trở nên lạnh lùng và ích kỷ. Suýt nữa tôi quên mất bản thân vốn dĩ rất hiền lành. Được, chúng ta sẽ cùng nhau. Những ngày tiếp theo, tôi và Tiểu Diệp bắt đầu làm việc ẩn danh, là hàng xóm cùng tòa nhà. Mỗi ngày để lại chút thức ăn và sưởi ấm ở cửa các nhà. Ngày hôm sau kiểm tra xem thức ăn có bị lấy đi không. Kết quả là ngoài chúng tôi,
còn có đến 10 hộ gia đình, hơn 20 người. Nguồn cung của tôi đủ để duy trì cả tòa nhà trong 2 năm. Tôi không biết họ là ai. Tôi chỉ muốn trong tận thế này, dùng khả năng của mình cứu giúp một vài người. Cái lạnh cực độ kéo dài gần nửa tháng, tôi và Tiểu Diệp cũng trở thành những người bạn thân không có gì giấu nhau. Điều khiến chúng tôi an lòng nhất là tất cả mọi người trong tòa nhà này đều sống sót. Nhưng rắc rối lại đến. Tháng đầu của cái lạnh cực độ, bên ngoài tòa nhà lại có một chiếc xe ốp đến rút đậu. 2 người mặc đồ kín mít. Nhìn là biết không dễ đối phó, họ lục soát từng tầng một. Cuối cùng đến tầng của chúng tôi. Tôi không còn lựa chọn. Cửa hàng của tôi có 2 tầng vật tư. Đó là toàn bộ tài sản, cũng là hy vọng của cả tòa nhà. Tôi dán đầy miếng sưởi ấm, cầm vũ khí và nước nóng, chuẩn bị đổ nước nóng qua cửa sắt. Với họ, tiếng bước chân mỗi lúc một gần, tôi trốn sau cửa, hít một hơi thật sâu, chuẩn bị chiến đấu. Tuy nhiên, có vẻ như mọi thứ không đúng. Tại sao bước chân lại nhiều như vậy? Tôi nhìn qua mắt mèo. Bọn xấu đã lên rồi. Nhưng phía sau họ lại có vài người nữa. Là ông anh hàng xóm và chú. Cả ông già cũng đến. Mỗi người đều cầm vũ khí trong tay, biểu cảm nghiêm túc, ánh mắt kiên định. 2 nhóm người chen chúc trong hành lang chật hẹp. 2 người đàn ông bên ngoài nhìn thấy nhiều người như vậy, đã lập tức ngây người. Tôi đã nghĩ sẽ có một trận chiến ác liệt, nhưng kết quả là hàng xóm đồng loạt cầm lên. Bọn mày cút khỏi tòa nhà này. Chúng ta đông người, nhưng 2 người đó ngập ngừng một chút và thật sự chạy mất. Hàng xóm không tản đi. Lão gia trưởng bước lên nói, vật tư đều là do cậu gửi, phải không? Cảm ơn cậu, sau này có việc gì cứ nói một tiếng. Chúng tôi sẽ giúp. Tôi và Tiểu Diệp nhìn nhau. Không ngờ dưới sự im lặng này, con người lại có thể ấm áp đến vậy. Tháng thứ 2 của cái lạnh cực độ, điện thoại của tôi và Tiểu Diệp đồng loạt reo lên. Một thông báo hiện lên, kế hoạch tái định cư mới đã chính thức bắt đầu. Đội cứu hộ sẽ tiến hành cứu hộ. Chúng tôi nhìn nhau. Từ ánh mắt của nhau, chúng tôi đều nhìn thấy sự ngạc nhiên. Ngày hôm sau, tiếng động cơ ô tô vang lên từ dưới tòa nhà. Đó là xe cứu hộ. Cả tòa nhà đều sôi sục. Mọi người đều chen chúc ở cửa sổ, vẫy tay và hò reo xuống dưới. Các thành viên cứu hộ xuống xe, nhìn lên, họ thấy tòa nhà gần như không bị hư hại. Mọi người đều tỏ ra ngạc nhiên. Đội trưởng tiến lên. Các bạn, tòa nhà này, số lượng và tình trạng sống sót rất hiếm thấy trong các khu dân cư. Tôi cười mỉm, giấu đi công lao và danh tiếng. Đội trưởng tiếp tục nói. Hiện tại, vật tư trên xe có hạn. Chỉ có thể cung cấp một phần nhỏ. Nhưng mọi người phải mang theo vật tư của mình về với chúng tôi tại căn cứ an toàn. Khi đến căn cứ, vật tư của các bạn có thể đổi thành điểm. Điểm có thể đổi lấy vật dụng thiết yếu. Tôi nghĩ thầm đây đúng là một cách hay. Các thành viên cứu hộ bắt đầu giúp chuyển vật tư. Đến lượt tôi chỉ vào cửa hàng của mình. Chúng đều ở trong đó. Tôi mở cửa hàng. Ngay khoảnh khắc đó, mọi người đều sững sờ. Mọi người há hốc miệng, như thể nhìn thấy một cảnh tượng khó tin. Tầng 1 của cửa hàng đầy ắp vật tư. Thức ăn, đồ uống, đồ dùng gì cũng có, thực sự đầy đủ hơn một siêu thị lớn. Đội trưởng hoàn hồn lại, nuốt một ngụm nước bọt nói. Điều này, thật không thể tin được. Tôi lại hỏi một câu quan trọng. Đúng rồi. Đội trưởng, ở căn cứ thì giá trị của miếng sưởi ấm là gì? Đội trưởng lập tức trả lời, miếng sưởi ấm hiện tại là hàng hóa quý giá. Trong thời tiết cực lạnh, nó giúp giữ ấm và làm tan băng. Trong tình huống khẩn cấp có thể cứu mạng, giá trị rất cao. Tôi mỉm cười nhẹ nhàng, rồi nói ra một câu. Tầng 2 còn một tầng sưởi ấm, khoảng 1 triệu cái. Các cậu xem thử đổi được bao nhiêu điểm. Mọi người đều ngây người. 1 triệu cái, đó là con số khủng khiếp như thế nào? Đội trưởng hít một hơi thật sâu. Giọng nói của anh ta có chút run rẩy. Tôi đại diện cho tất cả những người bị ảnh hưởng sắp cần sử dụng những vật tư này, gửi lời cảm ơn chân thành nhất đến bạn. Tôi đứng yên tại chỗ, tôi ngước nhìn lên bầu trời. Có lẽ mặt trời thật sự sắp mọc rồi.